sống cuộc sống độc thân vui vẻ nhá. Em xin phép cưới vợ đây. Kéo vậy luôn. Bay lên chiếu hơn anh đèo một mọi người, bạn bè hai bên, các anh chị em. Em có vài lời muốn nói với lại nhóm của tụi em. Đây là tất cả các chị em trong Sài Gòn của em. Người ta nói là đám cưới nào thì cũng có cái màn quăng bông. Cho nên là bây giờ sẵn mấy chị em đứng đây thì thôi em cũng muốn quăng bông cho ai đó may mắn chụp được bó hoa này và sẽ được hạnh phúc giống như hai vợ chồng em và lấy được chồng vừa thật thà vừa hiền lành và chiều em hả, nói chung là chiều em tới bến. Đúng rồi, em muốn gì được đấy à, không anh? Anh ba ơi, ai cho em xin xíu xíu nhạc để em quăng bông cho các chị em nha. Ai may mắn chụp ở đây thì cũng còn rất là nhiều người chưa có lấy chồng. Dạ. Ủa, mấy anh chưa vợ thì mấy anh cũng chụp được vậy.